Hôm nay mình hướng dẫn cho các bạn cách vẽ trên gumpay. Bạn cần có miếng gumpay cán mỏng dày 3mm. Màu gel mình đang dùng màu gel của Unicorn. Rượu trắng. Cọ vẽ thân tròn đầu nhọn. Chúng ta lấy màu gel ra bảng màu, sau đó cho rượu vào. Bạn cần màu đậm thì cho ít rượu, bạn cần màu nhạt thì cho nhiều rượu để loãng màu ra. Sau đó chúng ta bắt đầu vẽ từ nhụy hoa. Trước khi vẽ, bạn nên thấm vào giấy để kiểm tra màu, kiểm tra độ lập lạt theo đúng ý mình chưa, sau đó mình vẽ cánh hoa. Kỹ thuật này bạn có thể ứng dụng vẽ trên fondant, camber, cookie, macaron, bạn có thể vẽ trên thanh bánh luôn. Đồ màu đậm lên mép cánh hoa cho cánh hoa thêm sinh động. Sau đó bạn dùng cọ nhỏ để vẽ thân hoa. Tiếp tục bạn vẽ các hoa khác theo các hướng hoa mọc khác nhau. Bạn nên có nét nhạt và nét đậm để tạo độ sâu cho bức tranh. Hẹn gặp các bạn trong các hướng dẫn tiếp theo.